Hương Thơ xin được trở lại với phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa được bảo trợ bởi Bệnh viện Orange Coast Memorial, nơi Hương Thơ làm việc toàn thời gian trong vai trò nhân viên giao tế. Và hôm nay quý vị đang nghe câu chuyện Hương Thơ với sự xuất hiện đầu tiên của bác sĩ Peter Pyrko, chuyên về khoa giải phẫu xương khớp. Và ông là một trong những bác sĩ trong chương trình Joint Replacement Program tại Bệnh viện Orange Coast, là trung tâm dạy thay thế xương khớp ở Bệnh viện Orange Coast. Và thưa quý vị, cái đề tài ngày hôm nay chúng tôi đang nói về vấn đề thay thế xương khớp, hông cũng như đầu gối. Và câu hỏi kế tiếp Hương Thơ sẽ hỏi ông là điều gì xảy ra sau khi mà phẫu thuật, làm thế nào để giúp bệnh nhân đi lại bình thường sau phẫu thuật. Well, my next question is what happened after surgery, Dr. Pyrko? Come on, Hương Thơ. After surgery, we try to return patients to their regular activities as soon as we can. So, for example, patients will walk almost within first 2 hours after surgery. So this will be walking with the walker, but it will be a regular walk, 150 feet going down the hallway, 150 feet coming back into the office. And we know now that returning to your regular activity is what's important after these surgeries. Patients who are more mobile do better with these surgeries than patients who just lay in bed and do nothing. Vâng. Thì câu trả lời của bác sĩ đó là khi mà sau khi giải phẫu thì hầu hết các bệnh nhân nào có sức khỏe tốt có thể đi bộ chỉ một vài giờ sau khi mà phẫu thuật, và sẽ bác sĩ khuyên là bệnh nhân cần quay trở lại những hoạt động bình thường càng nhanh càng tốt, thì sẽ giúp cho những cái tỷ lệ những biến chứng như cứng khớp và máu đông ở chân nó bớt đi. So you recommend the patient should come back to normal activity as soon as possible to prevent what problem is like usually they frozen the So after surgery, if let's say we're talking about surgery of the knee, patients need to move their knee. They need to both make it straight and bend it. If patients don't bend their knee, they're gonna heal in a position that they keep their knee, so they won't be able to bend it. They won't be able to straighten it. That's gonna make walking very difficult. Clotting to also moving moves the blood within your leg and prevents blood clots. Exactly. Yes. Thì giống như Hương Thơ nói trước là bác sĩ khi mà khuyên là khi mà chúng ta giải phẫu xong là nên đi lại, co thẳng chân cho nếu mà quý vị để một cái đầu gối này, một cái vị thế quá lâu thì nó cũng sẽ bị cứng khớp ở chỗ đó và máu sẽ dễ bị đông ở chân. So do patient need crutches or walker? Like you said, they need to walk crutches at beginning. Yes. Initially, first 10 to 14 days after surgery, patient will be walking with a walker. There's going to be a lot of patients that will not need it at all, but we recommend that they use it for stability and not to fall. After 10 to 14 days, most of the patients will transition to a cane, and about a month time or 6 weeks after surgery, if this is their only problem, so if they only have one hip problem or one knee problem, they may be walking without any assistive devices, without cane, without walkers, without crutches. Vâng, Hương Thơ hỏi là bệnh nhân sau khi giải phẫu có cần mang nạng hay cái gậy chống, cái walker là cái khung mà tập đi hay không? Thì bác sĩ nói hầu hết các bệnh nhân sẽ đi bộ với sự hỗ trợ của cái walker trong 10 đến 14 ngày đầu tiên. Sau này thì họ sẽ dùng gậy. Nhưng mà quý vị ráng cái điều này để giúp cho quý vị ổn định, không bị té ngã. And how long do patients have to stay in the hospital, doctor? Well, this will mostly depend on a patient. Younger patients nowadays can go home same day. This is true about the hip patients and knee patients. Partial knee replacements definitely can go the same day, and lots of total knee replacement, total hip replacements can go same day. Patients who are older, who are weaker, who maybe are heavier and have difficulty walking in general may need to stay in a hospital an extra day. Also patients who are not very healthy, we want to check on them overnight, then we keep them in a hospital for an extra day. Người ta hỏi bác sĩ Pyrko là bệnh nhân cần ở lại bệnh viện bao lâu, thì ông nói là sau khi giải phẫu số bệnh nhân nằm lại bệnh viện thì đối với ông thì rất ít. Có những người khỏe mạnh đó thì họ đi về ngay, những người có sức khỏe tốt, những người trẻ hơn
một số bệnh nhân về nhà trong ngày cùng ngày trong ngày phẫu thuật, còn số còn lại những người mà già yếu hay có cân nặng nhiều đó thì cần bác sĩ tới chăm sóc coi bệnh ngày hôm sau á, thì họ có thể ở lại bệnh viện và có thể vào ngày hôm sau. Do patients need to go to a rehab facility after, doctor? Very, very small group of patients will need to go to a rehab facility after a standard joint replacement surgery. We know now that being at home is more comfortable. Patients have less pain at home. They have their Vietnamese TV at home, which they're not going to have in a hospital. So they feel better. Patients are forced to do more at home. They have to get up to go pee. They have to get up to get their drink, to get food. And all of this activity is an opportunity to move, to do physical therapy. So, and patients who move, get up, walk, bend their knees, move their hips, do better than patients who just lay in bed and are being, given things by the nurses in a rehab facility. Vâng, Hương Thơ hỏi là bệnh nhân có cần đến những cái trung tâm như là nursing home, rehab để cho họ chăm sóc sau khi giải phẫu hay không? Thì bác sĩ nói hầu hết bệnh nhân ngày nay sau khi xuất hiện sẽ không cần đến những cái trung tâm như là nursing home mà short time đó, cho những người sau giải phẫu. Vì ông cho thấy những cái nghiên cứu cho thấy là bệnh nhân sẽ thoải mái, ngủ ngon hơn, ít đau hơn khi được ở nhà. Và bệnh nhân ở nhà thì quý vị có thể cử động, làm những sinh hoạt bình thường như là đi vào phòng vệ sinh, uống nước, hay đi đứng cho cái đầu gối và cái hông nó có cơ hội nó được hoạt động. Thay vì nằm ở những cái chỗ facility thì quý vị nằm nhiều hơn. Có một vài tiếng đồng hồ ta tới tập vật lý trị liệu thôi. Nhưng mà what about the elderly? After the surgery, do they need to go there? Well, it will be depending on an elderly. So I've operated on many patients, often Asian patients who are elderly, but they're very fit. They are able to walk, no problem. They can still go home. But there may be an elderly patient who before surgery has been in a wheelchair for a long time, has difficulty walking before surgery. These patients will have difficulty after surgery, and sometimes if they are not safe to go home, we have to send them to a rehab facility. I would say this is less than 1% of our patients these days that go to a rehab facility after surgery. Bác sĩ Pyrko giải phẫu rất nhiều bệnh nhân Á Đông và ông thấy đa số những bệnh nhân Á Đông tuy lớn tuổi nhưng rất là khỏe mạnh và không cân nặng vừa đủ, không có quá mập hay là quá yếu thì thường về nhà. Còn những người mà cần đến những cái trung tâm dưỡng lão mà tạm thời đó sau khi giải phẫu thì là những người đã từng có những cân là cao tuổi và yếu bệnh trước đó, không có đi đứng được bình thường, phải dùng walker thì cũng nên đến những cái nursing home tạm thời để được người khác chăm sóc hay họ ở nhà có một mình đó. Thì cái đó tùy thuộc vào từng người, từng cá nhân một. Overall, what do you think the success rate is for the first time patient getting the joint replacement done, doctor? Success rates for knee and hip replacements are very high. They approach 98, 99%. This is not to say that patients don't have complications, but the complications nowadays are very rare. It's incredible how much these surgeries improve patients' lives. So you asked me at the beginning why I became an orthopedic surgeon. It's because it's a joy to come to the clinic. I see a patient before they had their surgery. They are in my clinic with a walker. They are in pain. They cannot walk. They come back, for their 6 months follow-up, and their pain is completely gone. The walker is gone. They feel great. I mean, I have patients who are hugging me. This is wonderful, wonderful experience when things go right. Vâng, câu hỏi cuối cùng Hương Thơ hỏi bác sĩ là nhìn chung thì bác sĩ nghĩ sao về tỷ lệ thành công cho những bệnh nhân được thay khớp lần đầu tiên? Thì bác sĩ nói tỷ lệ thành công rất là cao, đến 98-99%. Phẫu thuật hông thành công sắp 3 lần so với những phẫu thuật thông thường khác. Và bác sĩ nói là đó là lý do mà nãy Hương Thơ có nói chuyện riêng bác sĩ là
Tại Hoa Kỳ có hơn 300.000 ca phẫu thuật thay thế khớp đầu gối và 300.000 thay thế khớp hông đã được thực hiện mỗi năm. Và ông đã chia sẻ với Hương Thơ trước khi mà thực hiện chương trình là lý do ông chọn cái ngành giải phẫu, trở thành một người bác sĩ giải phẫu xương khớp là vì ông nhìn thấy những bệnh nhân được hồi phục, được đi đứng bình thường, được sinh hoạt bình thường. Và có nhiều bệnh nhân trở lại, ông thấy sự thay đổi rất là rõ rệt và còn ôm chầm ông và cảm ơn ông rất nhiều. Thank you so much, Dr. Pyrko. And I hope I will see you again in the next show and talking about some of your specialty that you have accomplished in the past. Come on, Hunta. And I'm going to share with the viewer a good news, some happy news about your family. Bác sĩ Pyrko thành hôn với người bác sĩ Việt Nam là bác sĩ Hân Hoàn và mới đẻ ra một đứa con trai rất là xinh, và đặc biệt là đứa con trai bác sĩ mang tên là Huế, tại vì vợ của bác sĩ là người gốc Huế. That's a very meaningful for your son named Huế. That's right. And congratulations again for being a new father. Thank you. Come on. Hương Thơ cảm ơn sự theo dõi quý vị, và chương trình Câu chuyện Y khoa xin hẹn gặp lại quý vị lần sau. Xin kính chào.